Nằm ở góc đường Trang Tử của quận 5 có một cái bảng ghi là phố vải Sói Kình Lâm. Sao không gọi là chợ vải Sói Kình Lâm mà lại là phố vải Sói Kình Lâm? Để phát triển về du lịch ở đô thị, gần đây thì một số khu vực tại thành phố Hồ Chí Minh đã gắn các cái bảng ghi là phố, như là phố Đông Y, phố Trầu Cao, phố Sức Khỏe. Có lẽ những cái địa danh này trước đây chưa có một tên gọi cụ thể. Chẳng hạn như đường Hải Thượng Lãn Ông, người ta chuyên bán các mặt hàng thuốc Đông Y. Trước đây người ta cũng không đặt là chợ thuốc Hải Thượng Lãn Ông, nhưng mà nhắc đến Hải Thượng Lãn Ông, người ta biết rằng đây là con đường bán thuốc Đông Y. Cho nên cho dù có đặt là phố Đông Y hay là phố Sức Khỏe thì người đô thị vẫn không có gì thắc mắc nhiều. Nhưng mà phố vải Sói Kình Lâm thì nghe có vẻ hơi kỳ kỳ. Bởi lẽ chợ vải Sói Kình Lâm đã được Ủy ban Nhân dân quận 5 phát triển từ những năm 1989. Như vậy là ngôi chợ này nó đã ngót nghét là gần 40 năm. Nếu có ai hỏi bạn đi đâu, bạn trả lời đi chợ vải Sói Kình Lâm, đi Thương Xá, Đồng Khánh, là người ta biết liền là bạn đi đến khu bán vải Sầm Uất ở chợ lớn. Còn nếu như mà nói đi phố vải Sói Kình Lâm thì người nghe phải khựng lại giây lát để tưởng tượng phố vải này đang nằm ở đâu. Từ phố nó đẹp, nó cũng không sai, nhưng nó lại không phù hợp với cái đặc trưng của mỗi vùng miền. Chúng ta đều biết rằng ngôn ngữ tiếng Việt vô cùng đa dạng, phong phú. Ở mỗi vùng miền, mỗi địa phương đều có một phương ngữ riêng biệt để mô tả cùng một sự vật, sự việc hay là một địa danh. Ở Hà Nội có 36 phố phường lưu giữ nét ngàn năm lịch sử thì không ai gọi là chợ phường cả. Ở miền Trung cũng vậy. Ở miền Nam thì đây là đô thị có lịch sử phát triển hơn 300 năm. Từ chợ, từ đường và từ hẻm nghe nó đã quá quen thuộc. Đây là những ngôn ngữ bình dân, giản dị, dễ hiểu và ngắn gọn. Nó đã trở thành một phần cốt cách và tâm hồn của người Sài Gòn. Nói gì thì nói, tôi vẫn thích gọi là chợ vải Sói Kình Lâm. Xin chào tất cả quý vị, chúc cho quý vị có một buổi sáng nhiều sức khỏe và bình an. Thưa quý vị, ngày hôm nay là ngày 2 tháng 1 năm 2025 dương lịch, và đến với hành trình này, xin mời tất cả quý vị cùng với tôi, chúng ta sẽ ghé thăm chợ lớn, xem chợ lớn vào những ngày cuối năm có nhộn nhịp, có tất bật cho chuẩn bị cái Tết Nguyên Đán sắp tới hay không. Như vậy, thời điểm này cách Tết Nguyên Đán chưa đầy 1 tháng. Quý vị mà muốn biết cái phong vị ngày Tết và màu sắc của Tết Nguyên Đán, có lẽ quận 5 sẽ là một nơi là được xem là đón Tết trước tiên đó quý vị. Vừa qua khỏi bùng binh Phan Đình Phùng, quý vị thấy đó là ở đường Hải Thượng Lãn Ông, hai bên đã rực rỡ màu đỏ của Tết rồi đó quý vị. Các cái mặt hàng trang trí ngày Tết đã được buôn bán, và sau cái kỳ lễ của Noel là bây giờ là nhường lại không khí cho ngày Tết Nguyên Đán. Các cái mặt hàng chuyên kinh doanh về hàng Tết đó quý vị là được buôn bán hầu như là đầy đủ ở khu vực quận 5 chợ lớn này. Quý vị thấy đó, hai bên đường rực rỡ sắc mùa xuân. Nhưng mà muốn biết được cái không khí mua bán của những ngày cuối năm âm lịch như thế nào thì trước tiên mời quý vị đến với chợ Bình Tây. Chợ Bình Tây cũng là một trong những cái chợ rất nổi tiếng với du khách trong và ngoài nước. Quý vị thấy có nhiều đoàn khách nước ngoài đi thăm chợ Bình Tây để tham quan và mua sắm. Chợ Bình Tây là chợ do một thương gia người Hoa có tên là Quách Đàm, hay còn gọi là Thông Hiệp, bỏ tiền ra xây dựng vào năm 1928 và sau đó thì tặng lại cho chính quyền thành phố và khánh thành vào năm 1930. Rồi, bây giờ mời quý vị cùng với tôi chúng ta vào tham quan chợ Bình Tây. Trước khi ghé thăm chợ, chúng ta sẽ bước vào trong đây. Ở trung tâm chợ có một nơi thờ tự để tưởng nhớ đến công ơn của người lập chợ, là khu vực thờ ông Quách Đàm. Quý vị thấy
Ở đây có một cái khu vực thờ tự rất là trang nghiêm. Vào mỗi buổi sáng sớm, bà con ở khu vực chợ lớn trước khi vào chợ mua sắm hay là trước khi mở cửa hàng đều đi ngang đây và đốt một cây nhang để tưởng nhớ cũng như là cầu cho mua may bán đắt trong một ngày. Vào tháng Chạp cuối năm được xem là một trong những cái tháng quan trọng nhất của bà con tiểu thương ở các cái khu chợ, không chỉ riêng ở chợ Bình Tây mà hầu hết các cái chợ lớn nhỏ ở các cái đô thị lớn. Đây là cái thời gian mà việc mua sắm cũng như là phân phối hàng hóa được xem là nhộn nhịp nhất. Ở bên trong nhà lòng chợ chủ yếu buôn bán các mặt hàng phụ kiện, quần áo, giày dép và các cái mặt hàng về may mặc khác. Nhưng mà ở hai bên hông chợ đó quý vị, thì ở đây đầy đủ các cái mặt hàng về lương thực, thực phẩm, đặc biệt là bánh, kẹo, gia vị phục vụ cho ngày Tết. Đó, quý vị thấy đây là khung cảnh chợ buổi sáng sớm ở khu vực chợ Bình Tây. Mua bán cũng không đến nỗi gọi là ế ẩm như nhiều người đồn thổi. Người ta vẫn mua bán một cách tấp nập, vẫn xôn xao đó quý vị à. Hàng hóa được vận chuyển ra rồi vào liên tục. Ngắm qua các cái mặt hàng về bánh kẹo và các cái mặt hàng như là khô nè, rồi lạp xưởng chuẩn bị cho ngày Tết, quý vị thấy là ở đây á, giá cả là bà con tiểu thương á, là niêm yết sẵn trên các cái loại mặt hàng. Nếu như mà quý vị đến đây để mua với số lượng lớn để về bán lại là giá sẽ rẻ hơn so với giá niêm yết. Qua khỏi chợ Bình Tây, chúng ta đi đến giao lộ giữa Tháp 10 và Chu Văn An. Hai bên đường có những cửa hàng chuyên mua bán các cái mặt hàng phục vụ ngày Tết. Quý vị thấy bông hoa và các cái tờ lịch là rực rỡ rồi đó quý vị. Đi đến một đoạn nữa, đến ngay chỗ Tháp 10 và Ngô Nhân Tịnh là ở đây là có rất là nhiều cái sản phẩm về các cái bông hoa mà được làm bằng nhựa, bằng vải để phục vụ cho trang trí ngày Tết. Rực rỡ vô cùng quý vị, rất là đẹp. Phải công nhận một điều, các cái mặt hàng trang trí và phụ liệu trang trí cho ngày Tết mà chủ yếu từ bên Trung Quốc họ nhập qua đó là sản xuất nhìn rất là đẹp, rất là bắt mắt. Chưa kể là cái tốc độ mà họ sản xuất cũng rất là nhanh. Cho nên là họ cung ứng thị trường rất là rộng ở bên Việt Nam và một số quốc gia khác. Và trước mắt quý vị, đây là những cái cửa hàng kinh doanh về trầu cao ở khu vực chợ lớn. Các cửa hàng này nằm ở phía đường Lê Quang Sung, đối diện phía bến xe chợ lớn đó quý vị. Ngày nay thì cái tục lệ mà ăn trầu cũng hiếm rồi quý vị. Ngày nay thì chúng ta ít thấy các bà ngoại ăn trầu. Xưa thì thấy nhiều, nay thì ít. Trầu cao ở đây chủ yếu là phục vụ cho các cái đám cưới. Ở chợ lớn vào những cái ngày mà Tết về như thế này, quý vị muốn có đào là có đào, mà muốn có mai là có mai, và muốn có lúa thì cũng có lúa luôn. Tất cả được làm bằng vải hoặc là nhựa, nhìn rất là sống động, giống như là các cái sản phẩm thật vậy đó quý vị. Qua khỏi chợ Kim Biên, chúng ta đến với khu vực đường Hải Thượng, Lãng Ông. Đây là con đường kinh doanh theo mùa lễ hội rất là nổi bật và được xem là đặc sắc nhất ở khu vực chợ lớn này.
Mùa Noel, quý vị đến đây sẽ thấy là ngập tràn không khí Noel. Nhưng mà Noel vừa hết là các cái mặt hàng trang trí cho ngày Tết lại là rực rỡ như quý vị thấy trong hình. Người Hoa ở chợ lớn từ xưa cho đến nay họ giỏi về cái nghề là thương mại. Họ rất giỏi trong cái việc kinh doanh và nắm bắt thị hiếu của người tiêu dùng. Nếu như mà quý vị muốn biết được cái không khí ngày Tết như thế nào thì tôi tin rằng đường Hải Thượng Lãn Ông ở khu chợ lớn chắc chắn sẽ là một cái nơi vô cùng lý tưởng để chúng ta có thể là đắm chìm trong những cái khung cảnh ngày Tết truyền thống, có sự giao thoa giữa văn hóa Việt và Hoa. Quá đẹp quý vị à, từ bông hoa, các cái phụ kiện để treo tường trang trí, làm cho cái khung cảnh ngày Tết nó trở nên ấm áp và nó sinh động. Và đặc biệt là cái sắc màu ở đây là màu đỏ, tượng trưng cho cái điều may mắn và cát tường. Như vậy, đến với hành trình này, tôi cùng với tất cả quý vị đã thăm một trong những cái khu chợ nổi tiếng tại miền Nam, đó chính là khu chợ lớn của quận 5 thành phố Hồ Chí Minh. Và cũng như là chúng ta đã tìm hiểu được cái không khí mua bán chuẩn bị cho những ngày cuối năm như thế nào. Và cái ký sự của tôi thì nó cũng chưa được gọi là đầy đủ và trọn vẹn cho lắm. Bởi lẽ là chúng ta trong cái việc mà thương mại đó thì cũng có năm là mua bán thịnh đạt, cũng có năm là mua bán ế ẩm. Nhưng mà từ đây đến Tết thì cũng còn gần cả tháng nữa. Mong rằng thì tất cả bà con tiểu thương ở khu vực chợ lớn sẽ mua may bán đắt và có một cái năm mới thật nhiều sức khỏe. Sau đây thì mời quý vị xem một vài cái cảnh quan tại khu vực chợ lớn nữa, rồi sau đó là tôi sẽ kết thúc video này. Và đêm nay là có một trận chung kết bóng đá giải vô địch Đông Nam Á giữa Việt Nam và Thái Lan. Chúng ta sẽ cùng nhau cầu chúc cho đội tuyển Việt Nam là chiến thắng trong cái trận chung kết này để giành chức vô địch. Đêm nay thì tôi sẽ ra khu vực đường Nguyễn Huệ để hòa mình vào cái không khí của giải bóng đá này. Mong quý vị sẽ tiếp tục đón xem vào tối nay. Cảm ơn tất cả quý vị rất nhiều. Hẹn gặp lại.